Oh well, let's continue, shall we? Okay, so we are now at the organ systems. Did we talk about digestive already? Yeah. Yes. Okay, so Already. we are now at urinary system. Yes. Okay, so let's talk about it. The urine. So basically, you have the urine, nước tiểu, and we have the adjective form is urinary. So it belongs to urine or the system of kidney plus bladder, you know, thuộc về cái hệ thống mà có thận và bàng quang, nó gọi là cái urinary, yeah. Thuộc về đó. So belonging to the urine on the system of kidney or bladder. So we have urinary system. Thận. Kidney. Yes, hệ tiết niệu, tức là tiết ra cái nước tiểu thôi. Alright, we have the kidneys, the ureter. What is a ureter? Ureter. Niệu quan. A ureter, it's basically the one that comes out from the kidney, like the two tubes that come out from the kidney, and then it comes to the urinary bladder. Hai cái ống mà nó đi từ cái thận đi tới cái đi tới cái bóng đái á, nó gọi là ureter. The two tubes. Tại vì nó có đúng không? Thì là nó sẽ dẫn cái ống. Ureters and urethra are different, okay? Yeah. The two kidneys and the urinary bladder. Đó, xong rồi. After the two tubes, you have the urinary bladder, bóng đái, hay là cái nơi chứa nước tiểu. It's basically a place where you keep the urine in there. Where urine is kept there. Where urine is kept in there, sorry. And then after when we want to urinate, the verb is to urinate. Đi tiểu. The urine we have to go through the urethra. Urethra. Moment, I need to check this spelling a little bit. I mean the pronunciation. Urethra. Urethra. Âm xoa cuối, cái âm cuối. Urethra. No, sorry, urethra. Interesting, những âm hai ha. Urethra. Basically, that's where the urine comes out. It's the tube that carries urine from the bladder out of the body. Cái ống mà nó đem urine từ cái bladder ra khỏi cơ thể nó chính là cái urethra. Urethra, sorry. Urethra. Yeah. But let's check this word, how does it pronounce? Ureter. Ureter, sorry. So, ureter. Ureter. Nhấn âm hai, ureter. I thought it was urethra, yeah, but it's actually second syllable. Nhấn âm hai, ureter. Anyway, so what does the urinary bladder, what is the urinary system do? So the main mission is to produce urine, and it gets rid the body of nitrogen containing waste. So where does these nitrogen containing waste come from? Mấy cái chất thải mà chứa nitrogen đến từ đâu? Đương nhiên nitơ thì đến từ đạm, quá trình phân hủy đạm, phân hủy protein của cơ thể. Well, nitrogen containing waste, of course, nitrogen is come from protein.
break down. So we eat meat, we eat eggs, we eat proteins. So after the body uses those proteins, it has to get rid the body of the waste. So nitrogen containing waste including urea, uric acid and ammonia. Đó là ba cái thứ mà chứa nitơ đó. Urea, uric acid and ammonia. And then which result from breakout protein and nucleic acids. Of course, our nucleic acids in the cells are also broken down somehow too. And also when we eat meat, it breaks down the cells of meat as well, and the cells of vegetables that we eat as well. So inside of those cells, you have nucleic acids, DNA, RNA, something, you know. Khi mà mình ăn thịt, ăn các tế bào thịt và thực vật các thứ từ rau, củ quả và thịt thì đương nhiên là nó vỡ cái tế bào đó ra thì là nó sẽ có DNA, RNA, mình cũng phải tiêu hóa cái đó. Nó chính là nucleic acids. Thì trong nucleic acid đương nhiên nó sẽ có là mấy cái nitric base á, thì nó cũng có chứa nitơ. So the nitric bases in these DNA and RNA also contain nitrogen. So eventually they become urea, uric acid, and ammonia. Now, those things are not good for the body, okay? So it has to be eliminated. Mấy thứ đó phải bị tiêu diệt, phải lấy ra khỏi cơ thể, không tốt cơ thể đâu. Now, what else does the urinary system do? Với lại một cái người đó mà ăn thịt nhiều á thì cái tính của họ sẽ bị nóng tính hơn. Well, if someone who eats more meat, you mentioned that they become more aggressive. I don't think so. Yeah, I think so because tại vì hôm vừa có một bài báo người ta đọc á là cái người nước Nga á, là người ta tại vì bên đó là mùa đông rất là dài thì người ta sẽ ăn thịt rất là nhiều để người ta giữ được cái cơ thể có năng lượng trong một thời Ăn gian mỡ nhiều đúng không? Dạ, trong mùa đông á người ta ăn thịt nhiều thì đâm ra cái người Nga, những người đàn ông Nga á, người ta rất là vũ phu với người vợ của mình, kiểu như cái tỷ lệ mà cái phần trăm mà người ta dùng bạo lực á nó nhiều hơn là tại vì người ta ăn thịt nữa. Probably you talk about like meat consumption. It provokes it provokes the instinct of human when we were still, you know, living in a cage, you know, living in a cave. Nó giống như nó provoke, nó kích lên cái bản năng của con người khi mà con người còn ăn lông ở lỗ trong hang động á. I think so. Well, but that's another story, I think. But now, the urinary system, they maintain the water. Electrolyte, what is electrolytes? Electrolyte, chất điện giải. Điện giải là... Những chất điện giải là gì? So basically electrolytes means sodium, potassium, calcium, chloride, and so on. Mấy chất điện giải. Tại sao gọi là điện giải? Tại vì nó có khả năng mà dẫn truyền điện được. Nó là ion, đương nhiên nó dẫn truyền điện được. Of course they are ions, so that's why they conduct electricity. These are called electrolytes. So the body has to find ways to keep those electrolytes and water, or to get rid of it if the body has too much water or too much electrolytes. Okay? Nó điều tiết cái chuyện mà nên thải ra hay là nên giữ lại nước và muối khoáng, những chất điện giải. Quá nhiều thì không được, quá ít cũng không được. And also the kidney plays a role in the acid base balance of blood. Sự cân bằng axit bazơ của máu. Tức là sao? So what does it do? Basically, if the blood is acidic, nếu mà máu nó mang tính axit đi cao á,
thì nó phải tìm cách nó loại bớt H cộng ra, tại vì H cộng là axit mà. Nó loại bớt H cộng ra. Còn nếu mà máu nó kiềm quá thì phải loại bớt HCO3 trừ ra. So if the blood is too acidic, the kidneys try to eliminate H plus ions more. So if the blood is basic, the kidney will try to get rid of HCO3 minus ions more. Tại vì ion này mang tính bazơ mà. Because this ion is basic, you know. So basically, we depend on the urinary system to get rid to basically balance the acid and base, the pH of the blood. Turn the water electrolyte as Yes, 7.35 đến 7.45. So pH of the blood should be between 7.35 to 7.45, okay? More than 45, more than 7.45, it's become basic. Less than 7.35, the blood becomes acidic. Both conditions are not good. And of course, we depend on the kidneys to restore the balance, the pH balance, the acid-base balance of the blood. Bắt buộc nha, phải nhớ con số này nha, 735 đến 745 nha, đó là cái độ pH của máu. Không được vượt quá hoặc là không được dưới quá. Chúng ta cẩn thận để mà nó cân bằng cái vụ pH này. Why does pH need to be balanced? Because vậy những người mà người ta phải thay máu á, là khi nào người ta cũng đưa máu vô người chạy thận. Lúc mà người ta chạy thận là những cái máu người ta đưa vô khi nào nó cái độ pH cũng 735 tới 745 hết. Chắc chắn là phải như vậy rồi. Tại vì sao? Nếu mà cái người ta bị hư thận hoặc là thận nó không hoạt động được như bình thường nữa do là ăn uống không tốt, lâu ngày thận nó bị hư chẳng hạn. Kidney failure, nó gọi là suy thận á. When you have kidney failure, your kidneys no longer function as good as it should. Then your blood, there's a lot of waste in your blood. The pH of your blood, it's not optimal. Không có tối ưu được độ pH. So those patients, hello, are you still there? Yes, I'm still there. Yeah, because I saw something changes, like. Yeah. Okay, you're back. Okay. So I was talking about. So if the patients have kidney failure, they have to undergo dialysis. I think it's called dialysis. Dialysis. Yeah, dialysis. Nó gọi là chạy thận. In Việt Nam gọi là chạy thận đi. Dialysis. The process of separating substance from liquid by putting them through a thin piece of skin-like material, especially in order to remove waste substances from the blood of someone whose kidney are not working correctly. Quá trình mà mình mới phân tách ra những cái chất từ chất lỏng bằng chuyện đặt chúng thông qua một cái vật liệu mình nó rất là mỏng như là da đó. Đặc biệt để mà loại bỏ những cái chất thải khỏi máu của ai đó mà những cái thận của họ không làm việc một cách đúng đắn. Tức là nó thông qua một cái màng lọc, nó lọc ra thôi. It's just through a membrane and then it just filter out the blood for them. Chạy thận không có rẻ đâu. Like running through the dialysis machine is not cheap, okay? Một lần And chạy most cũng of phải the time, most of the time it is the poor people who need dialysis. Phần đông là người nghèo, họ không có kiến thức, họ ăn uống không tốt,
nó dẫn đến cái chuyện là hư thận này nọ, và những người nghèo đó lại phải chạy thận. Yeah. It is not fancy and it is like, you know, terrible, as a terrible situation. Với lại cái bảo hiểm nó cũng không có cover cái phần đó I don't nhiều think không? I don't think the insurance covered that, because that fees is just a lot. Yeah. And I don't think it covers, or maybe if it does cover, it cover only a little bit, I think. Yeah. Yeah. Okay, Cho anyway. nên người ta. Yeah. So the kidney is incredibly important for the body, actually. Yeah. We should eat well, okay? We need some Yeah. salt in our diet, but not too much. Keep healthy. Yeah, just eat healthy. Don't do anything too bad for the body. Now, reproductive system is the next one. Reproductive. Sinh sản. Yes, reproductive system. Yeah. Well, it's I don't think it is taught very well in Vietnam, because teachers will always try to avoid this topic. Yeah. Phải tới khoảng năm lớp 9 thì em mới được học là các biện pháp tránh thai. Yes, và thường là các bạn không nghiêm túc vào cái vấn đề này, cho nên là các bạn chẳng nhớ được mấy đâu. Reproductive system. So it comes from the verb to reproduce. To reproduce. To reproduce mình nhân đôi lên, sinh trưởng. To reproduce. Sinh sản chứ phải sinh trưởng. Sorry. Sinh trưởng là lớn lên, còn sinh sản là nó đẻ con. Yeah. It's actually reproduce mean make new babies and stuff. Yeah. Now, in the male and female, we have different system. In male, we have testes. Testes số ít và testes số nhiều. Tinh hoàng. Nó chỉ khác nhau y ngắn hay e ha. Nó giống như chữ crisis và crisis vậy đó. Yeah. Số ít số nhiều thôi, like singular, plural, you know, testes. Tinh hoàng. Prostate glands. Nó gọi là tuyến tiền liệt. Chỉ có nam mới có tuyến tiền liệt thôi nha. Only male has the prostate gland. So what does a prostate gland do? It basically provides the majority of the sperm, the volume of sperm. The prostate glands provides the majority of the volume of the sperm, of the ejaculate, tinh dịch. Thì cái tinh dịch này bao gồm rất là nhiều dịch, thì đương nhiên là phần đông cái dịch nó đến từ cái prostate glands. Okay, prostate glands covers the duct system of the male, scrotum and penis, da biểu và dương vật. Duct system, hệ thống ống dẫn, carry sperms to the body exterior, mà nó đưa cái con sperm, đưa cái con tinh trùng ra khỏi cái cơ thể luôn, rồi outside the body. Okay, so basically the penis does, of course, that's where the urine comes out. So it relates to urinary system, yes. But also the penis is responsible for the reproductive system, of course. Yeah. Now, so where the question is where the sperm is produced from. It's produced from the testes, okay? Testis. So testis produces sperm. And of course, through the duct system, thông qua hệ thống ống dẫn, through duct system, the sperm will go through the prostate glands,
That's where the majority of the volume is, just add it in, just make it more voluminous, like fluid. Cái sperm nó đi qua cái đường ống dẫn, nó đến cái prostate gland thì nó sẽ được trộn thêm rất là nhiều dung dịch, chất dịch để cho nó đầy đặn lên cái dịch tiết ra. And then the ejaculate will have to go all the way to the penis. Cái chất dịch nó phải đi rất là lâu dài, nó đi đến cái penis. Okay. Và khi xuất tinh thì đương nhiên là nó sẽ bắn ra ngoài. Of course, when the male ejaculates, the sperms come out with the ejaculate. Một cái động từ, cái danh từ nha. One is a verb, one is a noun. Khi người nam xuất tinh, cái sperm nó sẽ đi ra ngoài với lại cái chất dịch, tinh dịch. Ejaculate. Yes. So when a male just ejaculate, the sperm will come out with the fluids that contain sperm. It's called ejaculate. And for women, instead of testis, we have ovary. Ở nữ thì ngoài cái testis là chúng ta có ovary. The ovary, we have two ovaries actually. Hai cái buồng trứng. That's where, of course, eggs are formed. Trứng ở đó nó có từ cái lúc mà đứa bé gái vừa sinh ra đời cơ, và đến lúc mà dậy thì là nó mới trưởng thành, nó mới chín hết và bắt đầu mỗi tháng rụng một trứng. So basically, all the way from since the female child was born until the age of puberty, she has a lot of eggs, okay, to begin with. But then only until puberty, that's when the eggs become fully mature. Fully mature? Yes. The baby girl are born with many eggs inside her ovaries, but only until puberty that those eggs are fully mature. When it's fully mature, every month about one egg come out. One egg falls. Cái fully mature là sao thầy? Được, nó gọi là trưởng thành hoàn toàn á. Phải trưởng thành hoàn toàn nó mới rụng ra được. Every month one egg falls out of the ovary, go through the uterine tubes, nó gọi là ống dẫn trứng, to the uterus, tử cung. Đi thông qua ống dẫn trứng đi đến tử cung này, thông qua ống dẫn trứng đến tử cung. Through the uterine tube and to the uterus. That is called ovulation. That is called ovulation, sự rụng trứng. Và cái ngày rụng trứng là cái ngày dễ có bầu nhất luôn á. And the day of ovulation is actually the day when it's the easiest to get pregnant. It's called day 14, okay? The day 14 of period, nó ngày 14 của cái gọi là chu kỳ kinh nguyệt á. Nhưng mà hôm bữa em có tìm hiểu là
giữa cái ngày 13 và ngày 14 á, tại vì con gái là EE, con trai là XY đó. Yeah, XY với XX XX, and XY, yeah. XX và XY thì cái khả năng mà ngày 14 và ngày 15 là hai cái ngày đó là có khả năng con trai hoặc là con gái. Khả năng có mang bầu cao nhất luôn á. Dạ, mang bầu cao nhất. Và bác sĩ ở Việt Nam thì người ta còn tính tới là ngày 13 thì là muốn có con trai hay sao, và ngày 14 là có con gái. Tại vì Trời, có cái vụ đó cái đó tỷ hả? yeah, yeah, ở Việt Nam bây giờ nó có nhiều vụ hay lắm, là bác sĩ giống như muốn sinh con gái và muốn sinh con trai thì nên quan hệ cái ngày 13 hoặc là ngày 14 rụng trứng trong hai cái ngày đó. I don't really think it happened that way, you know. Dạ. According to science, Ừ. I think that's unscientific. I don't think it's going to happen that way. But people are Ừ. just, I don't know. I don't know what they believe in though. Yeah, Because sometimes basically it's just sperm and egg meet each other. yeah. The sex of the baby, well, the sex of the baby is actually determined by the male, basically Ừ. determined by the sperm that the egg meets, right? Yeah. Nó tùy vào cái sperm nào mà cái trái trứng nó gặp, cho nên sinh con trai con gái là thuộc về người đàn ông chứ không phải là người đàn bà, người phụ nữ. Ừ. Ờ. So basically Yeah. the sex of the baby depends a lot on whether the sperm of the male it's a X or carry a Y chromosome. Ừ. So it's totally so the sex of the baby depends totally on the male, not the female. Ừ. Ờ. Không có liên quan đến cái chuyện mà sinh trai gái, hoàn toàn là do tại người đàn ông chứ không phải người phụ nữ. Ừ. It's the day when estrogen is the highest, and it is also the day when it's easiest to get pregnant. Nó là cái ngày mà cái hormone estrogen nó cao nhất luôn á. Cái ngày đó mình Dạ. sẽ gọi là xinh đẹp nhất trong tháng. Dạ. That's the day when you Ồ. become the most attractive in the whole month. But Ồ. also that's the Dạ. day when you are easiest to get pregnant. Ồ. Dạ. Well, man, nature has to make it that way because we want to have babies to preserve a human, you know. Dạ. So when the woman is the most attractive, that's when she is able to attract the most males Ừ. to make baby with her. Ồ. Đó là cái cách của thiên nhiên để mà giúp cho người nữ cái ngày đó thì là họ hấp dẫn nhất với người khác giới để mà có thể duy trì nòi giống. Có khả năng mà thụ tinh với lại gọi là có nhiều khả năng thụ tinh với đàn ông nhất chẳng hạn. Dạ. Anyway, well, basically, let's talk about the uterus now. So the uterus is basically where tử cung is the place where okay, basically, so the sperm can find its way all the way to the uterine tubes, okay, and then it meets the eggs there. The sperms can find its way to the uterine tubes and meet the egg there. The egg can become được thụ tinh, được fertilize. The eggs can become fertilized. Then what happens? Fertilized eggs Được fall down to the uterus and it's embeds itself there. Nó đậu lại và nó đính vào trên cái thành của tử cung á. It embeds itself there. Nó đậu lại và đính vào thành tử cung. Cái trái trứng của thụ tinh nó rớt xuống
cái tử cung, và lúc đó cái trứng nó bắt đầu dính vào cái thành tử cung luôn. It embeds itself there. My cats are being like, I'm gonna make a lot of noise. The cats have the baby? Oh yes, like my babies. No, they are all neutered. Or they're no longer able to have children, all of them. Yeah. Because that's good for them, actually. I don't want to have like more kittens that I cannot take care of. I think so. This is enough. 3 is more than enough, trust me. Yeah. Now, so after it's embeds there, pregnancy happened for 9 months and 10 days, or maybe a bit more. And then after that, the baby is born, you know. Yeah. Sau 9 tháng 10 ngày hoặc nhiều hơn thì đứa bé được sinh ra. Yeah. Okay, reproductive system also include mammary gland. Nó gọi là tuyến mama là vú. Những tuyến vú. Mammary glands. Why is it important? Because mammary glands are the one that produce milk to feed the baby. Mammary glands are develops under the influence of a lot of estrogen. Okay. Milk is produced from mammary glands to feed the growing baby. After labor. Người ta có cái chữ labor, tức là cái lúc mà lâm bồn, lúc mà đẻ con ra. So labor is basically when the baby is delivered. Khi mà cái đứa bé được deliver, được đẻ ra. Nó gọi là labor. Labor is when the baby is delivered. And after that, you have to feed the baby with milk from the mammary glands. That's what a woman need to do. Nhưng mà tại sao người ta nói là sinh con ở dưới nước á, nó sẽ dễ hơn? You think so? Yeah. Well, probably because of gravity, or maybe. Yeah. Because inside of the mother's belly, it's actually a watery environment as well. Oh, yeah. Maybe. True. So that's why inside the swimming pool, it's the same, maybe? Yeah. I'm not so sure because I'm not a gynecologist, okay? Yeah. I'm not like a lady, I'm not like a pregnancy doctor or something like that. Yeah. Gynecologist. Anyway, but it's I think it might be worth trying, but I don't think any doctor want to try that. Yeah. Because the woman need to go to the hospital, not the swimming pool. Okay. Tại vì ở bên Mỹ mình được chọn là mình sinh thường hoặc là sinh ở dưới nước á. Mà sinh ở dưới nước rất là mất tiền luôn. Yeah. Well, of course, because you have to make the doctor swim, right? And it's more challenging. Yeah. It's more challenging. Now, and of course, vagina. The vagina is where the baby comes out of the uterus. Yeah. The vagina is where the baby comes out from the uterus. Okay. Yeah. Từ tử cung thì đứa bé nó phải chui ra thông qua cái đường là âm đạo, where the baby comes out from the uterus. Anyway, let's talk more about a male now. So the reproductive system of male
It provides gametes. Gametes. So what is gametes? Gametes. Moment, I need to check the pronunciation. Gamete, yeah. Gamete. Gamete. Gametes. Giao tử. Gamete. Gamete, nó gọi là giao tử. Gametes are basically a cell connected with sexual reproduction, either male sperm or female eggs. Giao tử ở con người thì có thể là tinh trùng hoặc là trứng. It provides gametes called sperm and for perpetuation of the species. You know what perpetuation? Perpetuation means like keep on growing. Keep something growing. Nó tạo giao tử gọi là sperm và nó cứ tiếp diễn cái giống loài đó, giống như là dẫn truyền cái giống loài đó hoài không cho nó chết đi. Perpetuation of the species and make the species survive, you know, for many generations. Okay, female. We have reproductive system female. It provides gametes called eggs. Bây giờ giao tử của nữ thì gọi là trứng. So, like I said before, the fertilized eggs will stay in the uterus, right? So, the uterus houses, động từ to house, chứa đựng. The uterus houses the developing fetus. Fetus, nó gọi là phôi thai. Until birth. Thì cái tử cung nó chứa cái phôi thai đang phát triển cho đến khi mà đẻ con. And mammary glands provide nutrition for the infant. Cái tuyến sữa, tuyến vú thì nó cung cấp cái dưỡng chất cho cái đứa bé sơ sinh. Nutrition for the infant. Infant means like from 0 to 6 months old. That's what they tell me in the medical schools. Bé sơ sinh là từ 0 đến 6 tháng tuổi. Đó là cái trong trường y ta dạy. Bé sơ sinh. Dinh dưỡng cho đứa bé sơ sinh. Sơ sinh tức là vừa sinh. Infant. Yes. Now, if we move down here, we have dissection and identification. I think you have to find out through the cadaver. Oh my god, I don't think you really have to do this. Yeah. You don't have to cut through like dead corpses. Noted for organ system. Alimentary or integumentary, skeletal, muscle and nervous will not be studied this time because they quite much. 4 cái hệ mà dưới mà hệ tiêu hóa nè, hệ xương khớp, cơ bắp và hệ thần kinh sẽ không được học ở thời điểm này, bởi vì chúng yêu cầu phải có học thông qua kính hiển vi và những cái sự lát cắt mà chi tiết hơn. True that. Well, now we have the activities. Oh my god. This is animal abuse. Okay, so these things are just basically how to cut through rats. And we must cut through the skin and the fur, you know. And then we get to open what's inside, yeah. The underlying muscle, we have to see the muscles, yeah. Bên dưới da nó sẽ có lớp muscles. Under the skin, we have the muscle layers. And then, of course, we cut through, we will see the gut. And things like that. Oh my god, I don't want to look at that, actually. I don't think you really have to learn these things. It's not for your program, I believe. Yeah.
Examining the ventral body cavity. See, ventral body cavity, cái khoang người ở bên phía trước thì nó bao gồm gì? Thymus, tuyến ức nè, heart, lungs, trachea, bronchi, esophagus, diaphragm, stomach, and large intestine, small intestine, things like that. Không che. Of course. This is medical school book. They don't censor anything. Không censor nha. Trachea. This is trachea, this is thymus, heart, lung. Cái phổi của nó chút xíu à. Lungs of the rat just a little. Diaphragm down there. Say again? Cái heart của nó giống như cái con thỏ này mà nó nắm cái tay lại thì cái heart của nó bằng không ta? What? What do you say? Tại vì con người á, khi mà nắm cái tay á, mà cái cơ nắm của mình là bao nhiêu là cái tim của mình từng đó, mà cái tim của cái con thỏ này nó có chút xíu, vậy là nó bằng cái tay của nó nắm lại không? Maybe, I think. I'm not so sure. But basically, the heart of these creatures are of course smaller. Yes. It depends on the body size, and of course it depends also on how physically active they are. Nó hoạt động thể chất nó mạnh cỡ nào thì heart tương tự như vậy thôi. Well, and then, oh my god, this is human cadaver. Human heart are bigger. But it doesn't mean that we have more heart. We treat other animals like dirt. Tim con người lớn hơn tim các con vật khác, nhưng không có nghĩa chúng ta có trái tim. Nhiều người rất là vô tâm. Yes. Anyway, trachea, superior vena cava, diaphragm. Pericardium nó là cái lớp bên ngoài của tim nè. Outside the heart. Phổi này giống phổi hút thuốc nhỉ? It looks like, you know, someone who smoked a lot. Và những người hút thuốc á, cái răng của người ta, cái vôi nó bị đen thầy. Yes. Cái vôi của nó cực kỳ đen luôn, đen hơn người bình thường rất là nhiều. And also their lungs are very blackened. And their body, the whole body, they smell very bad. Cái thân người của những người hút thuốc, cả cái người của họ mùi hôi lắm. Liver, stomach. Wow. Don't eat before you learn this lesson. Small intestine, large intestine, urinary bladder. Here the urinary bladder is just little, you see. For a rat, basically the urine is more concentrated than human. Cái nước tiểu của mấy con mèo, con chó, con chuột á, nó đậm đặc hơn con người nha. Chứng tỏ là cái bladder của nó cũng không có được to bằng con người. Tại vì sao? Nó không có chứa cái lượng nước tiểu nhiều, nhưng mà nó đậm đặc hơn nhiều nha. It's much more concentrated than humans, right? No. Right? Cho nên đừng có đái bậy tùm lum nha, trời ơi. Lau phát mệt luôn á. Và cái mùi nó khai hơn. Khai lắm luôn á, với lại dọn dẹp rất là mệt. Mình có phải dựng nó đi ị không, hay là mình có cái máy cho nó tự bây giờ nó ngoan, biết đi vệ sinh đúng chỗ rồi. The cats, they have to know where to urinate properly, you know. Otherwise it's a disaster. Chơi đi con. Anyway, abdominal organs. We have all the organs here. Em đâu có phải mổ xác đâu. You don't have to open up like corpses. No. So there's a lot of things in this book you don't need.
Yeah, let's skip. Reproductive organs. Oh, they're basically uterus, basically the one that can get bigger, much bigger when you have a baby. Cái uterus nó giãn nở rất là hay luôn đó nha. Tử cung. The uterus can actually expand a lot bigger than before pregnancy, and to keep the baby, growing baby in there. Now, we have so many activities, right? Just okay, focus for the, yeah. I think you should try the review sheets now. Yeah. They ask you to label each of the organs at the end with supply leader lines. Like, you have to mention what these things is, what that thing are. Yeah. Okay, so tell me, what's the first one here? Skeletal. No, this one, it's what is this one? Là nói It's the về brain, right? brain. It's the brain, or more specifically, this is the left hemisphere of the brain. Nó bán cầu não trái của cái não thôi. Yeah. What is the blue one here? Blue. Tuyến giáp hả? Moment. Tuyến giáp đúng không thầy? Well, exactly. It's the, how you pronounce it, how you say it. Oh, I don't know what's in the English. Thyroid gland. Gland. You remember that one? Thyroid gland. Thyroid gland, tuyến giáp. Yeah. I just opened the window because, oh my god, they must have poop in there. It smells bad now. Okay, so what is the one that they're pointing down here? You know what it is? Dưới cái cổ họng hả? Cổ họng. I think they meant to, okay, so this one, it's like the blue one over here. What do you know? Do you know what it is? Blue one? You know. One of the tubes. It's one of the tubes. Tube? Nó là một trong hai cái ống dẫn. What is that? It's the trachea. Nó chính là cái ống dẫn khí quản. Trachea. Tại sao biết được? Tại vì nó có mấy cái vân. These are like, you know, striations. These are the little line you can see on these tubes. That is very typical of a trachea. Rất là điển hình của trachea luôn á. Okay, so what's the next one? This one is the lung, right? Liver. Yeah, lung. No, it's not a liver. This is a lung. Lung. So this is a heart. So what is this Heart. little thing behind? What is this little thing? Cái miếng mà nhỏ xíu ở đây là cái gì ta? Cơ hoành. Không. Know what it is? Nó chính là cái cơ hoành. Cơ hoành. So basically here it's the cơ hoành. How you say it? Yeah. Em không nhớ. The diaphragm. Diaphragm. Digestive. Yeah. No, diaphragm, cơ hoành. Yeah, diaphragm. The diaphragm. Okay, and down there, what's the liver? Yes, this is liver. What is this one? Stomach. Oh, the stomach. And what is that gray thing over here? You know what it is? Intestine. No, the intestine's down here. But this gray thing next to the
Stomach, what is that? What is the thing that produce a lot of enzyme for digestion, also produce insulin and glucagon? Tế bào nào, cái cơ quan nào sản sinh insulin và glucagon và cũng rất nhiều cái enzyme tiêu hóa khác? The spleen. It's a pancreas, tuyến tụy. Tuyến tụy. It's a pancreas. Tụy tạng, tuyến tụy. Okay. Alright, so cái này là cái lớp bao xung quanh cái ổ bụng. This is the thing that is surround the abdomen. I don't remember what's it called đâu. Cái gì phúc mạc gì đó. Em chỉ nhớ intestine thôi ạ. Yeah, this is small intestine. It's just the large intestine. Này ruột non nè, bên trên cái màu xanh xanh là ruột già nè. Cái màng này màng phúc mạc nè. This is like something that surround the whole abdominal cavity. Còn cái phần mà ruột thừa là nó sẽ nằm ở đâu thầy? Ruột thừa nó nằm ở ngay cái chỗ này nè, cái chỗ mà xanh xanh này mà dưới cùng này nó không có sâu ra. The appendix is somewhere here. But it's not shown on this picture. Now you have to name the organ system to which each following sets of organs or body structures belong. Mình phải nêu tên cái hệ cơ quan cơ thể mà những cái bộ mà cơ quan hoặc là cấu trúc cơ thể này thuộc về cái gì? Like thymus, spleen, lymphatic vessels. Tuyến ức nè, lá lách nè và những cái mạch bạch huyết nó thuộc về hệ gì nhỉ? Endocrine. No, it's not true. Nó là thuộc về hệ bạch huyết và lách là để lọc những cái tế bào máu cũ. Thymus là nơi để trưởng thành của bạch cầu lympho T. The thymus is where the T lymphocyte. Thymus is where the T lymphocyte mature. Spleen, it's where old red blood cells are recycled. Nó giống như là nó tái sử dụng lại, nó phá vỡ và nó hủy đi mấy cái tế bào máu cũ, tế bào hồng cầu cũ. Lymphatic vessels, it's just a vessel system that helps the lymph flow. Nó giúp cho cái bạch huyết nó chạy trong nó. Cái này là thuộc về hệ bạch huyết. Lymphatic. So basically they belong to lymphatic system. Hệ bạch huyết. Okay, number 2. Bones, cartilages and tendons. Xương, sụn và dây chằng. Skeletal. Yes, skeletal system. Hệ xương. Pancreas, pituitary glands. Tuyến tụy tạng và tuyến yên. Tuyến yên. Vậy liên quan tới digestive hả? Tuyến. Cẩn thận, tuyến yên trên đầu. Pituitary glands here. Pancreas down there. Integral. Cái đầu tiên đó, integumentary. Pancreas belong to both the alimentary or integumentary system and endocrine system. Cái pancreas nó thuộc về cả hệ tiêu hóa integumentary nè. Và nó thuộc về hệ nội tiết luôn, endocrine luôn nha. Tại vì nó tiết ra cả enzyme tiêu hóa và hormones luôn. So pituitary glands of course produce hormones. So these two belong to endocrine system. Hai cái này thuộc về hệ nội tiết. Endocrine system. Next one. Trachea.
bronchi and lungs. Chỗ cái cổ đúng không? Where does it belong? Trachea, lung. Digestive. No. Respiratory. Yeah, Respiratory system. Hệ hô hấp. Now, epidermis, dermis and cutaneous sense organs. Dermis là một cái lớp da nằm bên dưới epidermis. Cutaneous also mean belong to the skin. Vậy là integumentary. Không phải thuộc về tiêu hóa rồi, cái này là thuộc về hệ da, nguyên cái đống da bên ngoài á, nó gọi là hệ gì nhỉ? It belong to the skin and everything outside. What does it belong to? Yeah, and skin nó thuộc về integumentary. Mà cái này nó thuộc về da. Yeah. The first one. To... Ủa tại sao lại thuộc về integumentary được? Tại sao thuộc về tiêu hóa được ta? Tại vì skin, hair and nails đúng không? Là nó thuộc về organ system là integumentary system. Integumentary, really? Are you sure? Yeah. Integumentary system? Yeah, the outer covering of sample skin or shell, very good. Integumentary system, very good. Yeah. Testes, reproductive. Okay, testes and prostate. Reproductive. System, hệ sinh sản, very good. Liver, large intestine and rectum. Digestive. Yes, digestive system. Kidneys, urethra and urethra. Urinary. Yes, urinary system. Very good. Now let's go to this number. Name the cells that are produced by the testes and ovaries. Ovary là female. Yes. Cell hả? Nêu tên những tế bào được sản sinh bởi testes và ovaries. Testes là tinh hoàng, ovary là buồng trứng. Okay, maybe I give you some time to look at through all these questions, shall I? Yeah. Maybe I should give you some time to look at all these questions, all the way from 3 to 10, okay? Yeah. Maybe you need time for that. Meanwhile, I need to go and clean. Okay, so name the cells that are produced by the testes and ovaries, can you? Sperm and gland. Sperm and eggs. Egg. Yeah. Okay, list the 4 primary tissue types. 4 loại mô cơ bản. Connective tissue. It's connective tissue. Yeah. Epithelial tissue. Muscle tissue and nervous tissue. Nervous tissue. Muscle tissue and epithelial tissue. Epithelial is not epidermal, I think. Epithelial. Yeah. Epithelial. It's epithelial tissue, muscle tissue, connective tissue, nervous tissue. Yeah. Yeah. Sounds good enough. Explain why an artery is an organ. Giải thích tại sao cái động mạch là một cái cơ quan luôn. Tại vì nó make up of several tissue. Because it's made up of several tissue. What kind of tissue is that? Mạch. Okay, what's inside? What flows inside of the artery? Cái gì nó chảy bên trong cái artery? Nó chính là máu. What is blood? Máu. Blood flows inside the artery. What is blood? What kind of blood? Cái máu phải giữ độ pH. No. I don't know.
Cái máu đó là mô gì? Cái máu đó chính là connective tissue. Rồi. So basically, blood is basically a kind of connective tissue. But we talk about artery now. It has a lot of muscles in there as well. Nó có rất là nhiều cái cơ nhỏ, smooth muscles, tức là nó là muscle tissue. The artery also have muscle tissue, also have blood flowing there, connective tissue. Và cái lớp mà nó tiếp xúc với máu nó là epithelial tissue. The layer in contact with the blood flow is the epithelial tissue. Nói chung bất kỳ cái gì mà nó ở trong một cái bào quang rỗng, cái cơ quan rỗng, nó đều là cái lớp epithelial gì đó. So basically in any hollow organs, những bào quang nó rỗng, những cơ quan nó rỗng thì nó đều có epithelial. There's a lot of epithelial lining inside the hollow organs, you know. Inside the vessel we call it epithelium. Inside the uterus we call it a endometrium. Bên trong cái tử cung á, thì mình gọi cái lớp đó là endometrium. Inside the vessel we call it endothelium. But basically they are all epithelial tissues. Nhưng mà bản chất của nó đều là tế bào epithelial tissue cả. Endometrium and endothelium. Yes. So yes, artery is made out of many kind of tissues. So it's an organ. Very good. Number 6. Name the two main organ systems that communicate within the body to maintain homeostasis. Endocrine and nervous system. Giữ vững, nó gọi là giữ vững môi trường bên trong cơ thể. To keep the environment inside the body the same way. So what organ system is that? Endocrine. Yes, endocrine and nervous system. And nervous system. Very good. Đó chính là hệ thần kinh và nội tiết. Very good. Nó giữ vững môi trường bên trong cơ thể. Briefly explain the different control mechanisms. Giải thích ngắn gọn cái cơ chế kiểm soát của chúng. Like for example. Tại vì nervous system thì nó có brain, nó có não. Tại con người nó khác mọi thứ là con người có. Nhưng mà bây giờ nó tập trung vào sự khác biệt trong cơ chế kiểm soát của nó thì là endocrine system dựa vào cái gì để kiểm soát? Nó dựa vào hormones. Còn cái thần kinh thì nó dựa vào xung điện thần kinh để nó kiểm soát. So the difference in the control mechanism is that the endocrine system depends on the hormones, which takes some time to act, you know. Nó tốn một khoảng thời gian nó mới có tác dụng. But the nervous system depending on electrical signal. The transduction, actually, it's the transmitting of electrical signal. Sự dẫn truyền của xung điện thần kinh, của những cái tín hiệu điện. So nervous system use the transmission of electrical signal, so it's very fast, very immediate. Nó rất là nhanh luôn á. Còn trong khi đó hệ endocrine thì nó sử dụng hormone, nó sẽ lâu hơn để nó đưa ra được một cái response nào đó. It will be slower for the endocrine system to act and to create an appropriate response, you know. But nervous system is very immediate. Immediately you have a response. Thần kinh là ngay tức khắc luôn á. Tại vì xung điện mà đi lẹ lắm. You understand it, right? Right. Number 7. Explain the role that the skeletal system plays in facilitating cardiovascular system function. Miêu tả, giải thích cái vai trò của cái hệ xương mà nó đóng vai trò gì trong chuyện mà xúc tiến những chức năng của hệ tim mạch.
Xương khớp đóng vai trò gì trong chuyện xúc tiến chức năng của hệ tim mạch? Liên kết. Tức là nó giúp gì cho cái hệ tim mạch? So how does skeletal system help the cardiovascular system function? Body support and protects of internal organs. Yes, like the rib cage, it protects the heart, you know. Yeah. Cái lồng ngực, And cái rib cage, cái xương sườn, màng sườn thì nó bảo vệ trái tim. yeah. Yeah, but beside from protection, what else does it do? Provide lever of muscle action. Yes, the muscle when it contract or relaxes, it also affect cardiovascular system as well, because when the muscle moves, it increases the pressure inside of the cardiovascular system. Khi mà cơ nó di chuyển, mình di chuyển á, nó gia tăng cái áp lực hay là huyết áp trong, đương nhiên áp lực trong máu là huyết áp. Yeah. So it does help the blood to flow faster, but now we only talk about skeleton. Nhưng mình chỉ nói về cái vụ mà cái xương thôi nha, không nói chuyện về cơ bắp. Yeah. Bones store minerals. Yes, but what does it have to do with the skeletal system then? Bones, it's basically they have bone marrow, right? Nó có cái bone marrow, cái tủy xương. Yeah. The bone marrow, it's where blood forming happens. Cái nơi mà nó tạo máu đó chính là cái tủy xương. The bone marrow is where blood forming happens, isn't it? So it helps creating blood for the cardiovascular system. Giúp tạo máu cho hệ mà tuần hoàn. There might be other roles, yeah, but I think this is the main one, I think. Yeah. Now, 8, 9, and 10 is more difficult. It requires you to think a lot. Now, number 8, untreated diabetes mellitus. Diabetes mellitus là bệnh tiểu đường á. So we know them as diabetes. Cái tên khoa học của nó là Diabetes mellitus. This is a scientific name, Diabetes mellitus. Nó còn một cái bệnh diabetes nữa, đó chính là Diabetes insipidus. Cái bệnh mà cứ phải đi tiểu rất là nhiều á. Diabetes insipidus is when the patient have to go and pee many times in a day. It's not fancy, okay? Diabetes mellitus chính là cái bệnh tiểu đường mình thường biết á. Diabetes mellitus, the diabetes that you often know. Yeah. There are two types of diabetes, okay? Two main type of diabetes mellitus. It's called type 1 diabetes. It's when the body attacks its own beta cells of the pancreas. So no insulin production. The patient must depend on insulin injection until the rest of their life. For the rest of their life, sorry. Loại 1, tiểu đường tiếp 1 á, type 1 diabetes là khi mà cái cơ thể nó tấn công vào cái tế bào beta của cái tụy tạng, nó chết luôn cái tế bào đó, thì cơ thể sẽ không có insulin sản sinh ra, tức là người này bắt buộc phải phụ thuộc vào cái chuyện tiêm insulin, you know, cho đến khi cuối đời luôn. So this is how can I say, from birth. Cái này là cái điều mà bẩm sinh đã có rồi, from birth.
We have type 2 diabetes. Tiểu đường tiếp 2 là gì? It's when basically tiểu đường tiếp 2 là khi mà cơ thể nó không có thích ứng với lại cái chuyện mà insulin nữa, tại vì nó trơ rồi. It's when the body does not respond well to insulin produced from the pancreas. So the patient needs drugs to restore this sensitivity to insulin. Đường tiếp 2 là khi mà mình ăn quá nhiều đường để trong một thời gian lâu dài đi, thì đương nhiên là tụy tạng tiết ra insulin rất là nhiều. Nó sẽ dẫn đến chuyện cái tế bào cơ thể nó trơ rồi, nó không có muốn hồi đáp lại với insulin nữa, nó trơ rồi, nó quá quen rồi. Cho nên là lúc đó cơ thể, lúc đó làm đường huyết nó cứ một đống luôn, nó cứ rất là cao. Tại vì cơ thể nó không có lấy cái đường đó vô tế bào nữa, nó không thích nữa, nó trơ rồi, nó không hồi đáp nữa. Cho nên là lúc đó đường huyết cao lắm nha, và tiểu ra đường là gì có thiệt. Và phải có thuốc để mà làm cho mấy cái tế bào cơ thể á, làm cho mấy tế bào cơ thể nó sensitive, nó nhạy cảm lại với lại cái đường, nhạy cảm lại với cái insulin thì nó mới hồi đáp lại được. Tức là tiêm tiếp 2 bệnh nhân không có cần tiêm insulin nha, mà họ lại cần những cái thuốc để giúp cho cơ thể nó sản sinh lại, nó gọi là nó sensitive lại, nó nhạy cảm lại với insulin thôi. So type 2 diabetes, they need drugs to restore the body sensitivity to insulin. They do not need insulin injection, okay? They don't. There might be other type of diabetes. You can check. Nè. It's there. Diabetes type 2 is an impairment of the way body regulates and uses sugar glucose as a fuel. Too much sugar circulating in the bloodstream, high blood sugar level, disorder of the circulatory system, and the immune system. Caused by problems with a chemical in the body, hormone của insulin. It's often linked to can be cured, yes. Nói chung là type 2 diabetes thì là cơ thể trong máu rất là nhiều đường luôn, tại vì cơ thể nó không hồi đáp lại được với insulin nữa. Nó không hồi đáp đủ và nó rất là trơ luôn á, nó không hồi đáp nữa. So general, just the body doesn't respond well to insulin from the pancreas. You need drugs to restore that insensitivity. Well, so eating a lot of sugar, milk tea is not a good idea. Cái đường nó làm cho cái da mình nó lão hóa nhanh luôn á. Yes, eating sugar actually makes your skin like, age faster. Nó rất là And nguy hiểm. also working a lot, sitting a lot too. Ngọt ngào. Sugar so là ngọt ngào nhưng mà nó It's nguy bad hiểm for your quá. body, okay? Nói chung cái gì mà nó ngon lành mà nó giống như là thật là ngọt ngào hay là nó béo bẹo cái gì á đều không tốt cơ thể lắm. Well, it's such a life. Mà trái cây cũng ngọt nhưng mà tại sao ăn vô không bị vấn đề gì cả? Well, fruits actually it's sweet too, but we can eat a lot, no problem. But Chắc milk là tea, cái đường. Nhưng mà ở bên Mỹ một ngày người ta làm 100 đồng nhưng mà cái ly trà sữa có 5 đồng là hợp lý. Nhưng mà ở Việt Nam một ngày làm 200.000 mà ly trà sữa gần 50-60 ngàn rồi. Oh, it's not make sense. It doesn't make sense that Vietnamese milk tea is so expensive, yeah. Tại sao? Nhưng mà trà sữa Việt Nam rất là nhiều và rất là mắc luôn á. I don't know why Vietnamese milk tea is so expensive. Probably it's because there's a conspiracy, I think. Có một cái âm mưu nào đó, I think.
Now, let's look at this question. Untreated diabetes mellitus can lead to a condition in which the blood is more acidic than normal. Tình trạng tiểu đường mà không được điều trị có thể dẫn đến một cái tình trạng mà trong đó máu nó mang tính axit hơn là bình thường. Name two organ systems that plays the largest role in compensating for acid-base imbalances. To compensate for something. Bù trừ, bù trả, đền bù cho cái gì đó. Hãy nêu hai hệ cơ quan mà đóng vai trò quan trọng nhất trong chuyện nó bù trừ, bù trả cho cái sự bất ổn về axit bazơ này. Respiratory and urinary. Very good. Respiratory system and urinary system. Tại vì nó có cái hệ buffer system. Because they are buffer system, right? Yeah. Nó hệ gọi là dung dịch đệm, buffer system. Number 9. Tiểu đường thì yeah. Sorry? Dạ không. The mother of a child scheduled to receive a thymectomy. So ectomy means, what is ectomy? Ectomy means the removal of something. Cắt bỏ cái gì đó. Thymectomy means like you removal of the thymus gland. Sorry, thymus gland here. Here. Loại bỏ tuyến ức. Người mẹ có một đứa bé thì được lên kế hoạch, được lên lịch là nhận được một cái ca mổ mà cắt bỏ tuyến ức. Removal of thymus glands. And she asked you whether there will be any side effect from the removal of the gland. Và bà mới hỏi mình là liệu sẽ có bất kỳ cái tác dụng phụ nào từ chuyện loại bỏ cái tuyến này hay không. Which two organ system would you mention in your explanation? Thì bạn sẽ nêu lên trong cái giải thích của bạn hai hệ cơ quan nào? Endocrine. Sorry? Endocrine. No, not urine, not urine. Okay, what does a thymus gland do? No. Endo. No. What does a thymus gland do? Bây giờ phải nói về thymus gland làm cái gì đã. Thymus gland is where the T lymphocyte mature. Tuyến ức, cái chữ T đó là liên quan đến T của cái lymphocyte đó. The T stand for thymus, you know. Thymus gland is where the T lymphocyte mature. Tuyến ức là nơi mà bạch cầu lympho T nó trưởng thành. So without the thymus glands, what system will be affected? Endocrine. No, lymphocyte. So it becomes the lymphatic system. Yeah, lymphatic. Nó sẽ ảnh hưởng đến hệ bạch huyết tại vì nó không có đủ cái lượng T lymphocyte. Because there wouldn't be T lymphocyte, right? Yeah. Okay, what else then? Còn gì nữa không? Với lại endocrine á, tại vì nó help maintain the body hormones for growth and development. Development, right? Okay, let's check what does the thymus gland function. There. Primary function of the thymus gland to train special white blood cells called T lymphocyte or T cell. Đó, nó huấn luyện cho tế bào lymphocyte thì nó trưởng thành nè. Nó chỉ liên quan đến hệ miễn nhiễm thôi. But there are other functions, I think. There, the thymus suppresses the effect of aging. Nó cũng làm hạn chế cái tác động của chuyện mà lão hóa nữa. Interesting, because they also secrete hormones. Nó cũng sản sinh hormone nữa nha. But normally we don't talk about thymus gland in the endocrine system. Thường con người ta sẽ không nói về thymus gland ở trong cái hệ mà nội tiết. Tại vì người ta vẫn biết rất là ít về nó.
because little is known about it. Suppresses the effect of aging. Really? Now I know. This is a new study, 2016 study. Đây là một cái nghiên cứu vào 2016 nè. Tuyến ức nó ức chế cái ảnh hưởng của chuyện lão hóa ha. Really? So it does endocrine. You're right. Also secretes hormones to counter the effects of aging. Chống lão hóa. So basically, if she doesn't have the thymus gland, what would happen to her? What do you think? Điều gì có thể diễn ra với người phụ nữ này nếu mà họ không còn tuyến ức nữa? Tuyến ức. Say again? Dạ không ạ. Vậy là không còn tuyến ức là sẽ không có sữa, không có sữa được. Tuyến ức đó hả? Nó sẽ không có đủ lượng bạch cầu lymph T, thì là cái vụ mà nhiễm khuẩn của người phụ nữ này nó sẽ có thể trở nên nghiêm trọng hơn nếu mà có diễn ra nhiễm khuẩn. So without enough the thymus, there's not enough lymphocyte T in the immune system. So if in case of infection, it could be more dangerous, you know. Could be more dangerous. One more is that she could age faster. Cô sẽ lão hóa nhanh hơn nữa nha. Because thymus gland counter the effect of aging, right? Tuyến ức nó tiết ra hormone để nó chống lại tác động của aging, mà mất tuyến ức rồi. Vậy thì đương nhiên sẽ aging lẹ hơn, nó sẽ lão hóa lẹ hơn. She could look much older than she is. Now, number 10. Individual with asplenia. Cái chữ chữ âm đằng trước này là nghĩa là không có. At the beginning means there's nothing. Asplenia means the individual does not have the spleen. Or have a spleen doesn't function well. Những cá nhân với cái chứng mà asplenia này họ thiếu mất lá lách, hoặc là có một cái lá lách mà nó không có vận hành tốt, có như không. It is recommended that these patients talk to their doctor about vaccines that are indicated for their health conditions. You have to explain how this recommendation correlates to their chronic health condition. Người ta đề xuất rằng những bệnh nhân này phải nói chuyện với bác sĩ của họ về những cái vaccine mà được chỉ định dành cho cái điều kiện sức khỏe của họ. Thì mình phải giải thích là thế nào cái sự mà đề xuất này nó liên quan gì, có tương quan gì với cái tình trạng sức khỏe lâu dài của họ. So we have the word acute. Acute means short term, cấp tính, and chronic. Chronic means long term. Mãn tính. Mãn tính hay mãn tính gì? Mãn tính. M-A. Hình như trong tiếng Việt là mãn tính hay mãn tính gì? Mãn tính, em hay nghe là mãn tính. Mãn tính chứ không phải mãn tính. Bệnh lâu dài mãn tính á. Okay. Okay, you're missing a spleen or your spleen doesn't work well. So what does it do? What does the spleen do then? Em lá chưa lách làm hiểu nhiệm vụ gì nhỉ? Lá lách. Let me one sec. What does it do to the red blood cell? Nó làm gì với lại tế bào hồng cầu? Sản sinh ra các tế bào máu. No. Lá lách nó làm là cái nhiệm vụ mà nó phá hủy những tế bào hồng cầu mà đã cũ quá rồi, hoặc là nó malfunction, nó không hoạt động tốt nữa, nó giống như phân hủy bớt đi, nó hủy đi. So basically the spleen destroys old red blood cell.
that no longer function well. Nó tiêu hủy mấy tế bào hồng cầu mà nó quá già rồi, nó không còn chức năng tốt nữa. Yeah. So without the spleen, what would happen? Vậy không có spleen thì đoán xem nó sẽ ra chuyện gì. Thì nó sẽ không tạo ra các kháng thể nữa. Thì tế bào hồng cầu mà nó cũ quá, nó sẽ vẫn cứ cũ thôi. Và cơ thể sẽ không có nhận được đủ oxy từ những cái tế bào hồng cầu mà nó quá cũ này. Hoặc là cơ thể sẽ không thể nào có đủ các nguyên liệu để mà nó hồi lại, tạo thành tế bào hồng cầu mới. Yeah. Thì là nói chung quy lại có thể gây ra bệnh gì? Gây ra vấn đề là không đủ oxy để thở chẳng hạn, có thể là người nó mệt mỏi. So là cái người nó yeah. Có thể nói là cái người nó sẽ thiếu hệ miễn dịch được không? No, nó thiếu máu thì đúng hơn. Nó giống như là nó thiếu oxy, tại vì mấy cái tế bào hồng cầu cũ nó không thể function tốt được, nó không chức năng tốt được, nó không làm chức năng tốt được, nó sẽ không vận chuyển oxy tốt được nữa, thì là cơ thể sẽ bị thiếu oxy, dẫn đến tình trạng là mệt mỏi, hoạt động không tốt được, hay mệt. So basically I was explaining the spleen destroy old red blood cells that no function well. So without the spleen, you would have a lot of red blood cells that are very old in the body, and it means that they do not transport oxygen well. So it means that the body does not receive enough oxygen for its function. They could die eventually, or they would be extremely tired. Let's check this one. It's the spleen actually belongs to lymphoid organs. Nó là một cái bào quang thuộc về lymphatic system as well, I think. Yeah, can you live without a spleen? Yeah, it's an important part of your immune system, but you can survive without it. Có thể tồn tại mà không có nó. Because the liver can take over many of the spleens function. Bởi vì cái liver nó thiếu cái spleen thì liver nó có thể là nó hỗ trợ, nó làm được những chức năng của con spleen luôn. Can lead to infectious and non-infectious complications. Well, it could be one of the problems, I think. There, how's life after spleen removal? You will still be able to cope with most infection. Phần đông các cơn nhiễm khuẩn mình có vẫn thể đương đầu với nó, không vấn đề gì cả. But serious infection may develop quickly because you are weaker than normal. Mình yếu hơn bình thường mà, tại vì thiếu cái spleen này. So what does the spleen do? The spleen controls the level of white blood cell, red blood cell and platelets. Cái spleen này nó kiểm soát cái mức độ của bạch cầu, hồng cầu và tiểu cầu luôn nha. It screens the blood and remove any old or damaged red blood cell đây. Nó quan sát, nó lọc máu và nó loại bỏ bất kỳ những cái tế bào hồng cầu mà quá già hoặc là đã bị thiệt hại nè. If the spleen doesn't work properly, it may start to remove healthy blood cells. Nếu mà cái spleen nó không có làm việc tốt được, nó có thể nó bắt đầu nó loại thải ra những cái tế bào máu mà khỏe mạnh nữa cơ. So, what does it do? So let's just say the spleen controls the level of white blood cell, red blood cells, and platelets. So without a spleen, what would happen? You would not have enough, or you would have very old red blood cell, like what I said.
you would have they would destroy white blood cells or platelets, you know. Tức là nếu không có đủ cái spleen, nó không có spleen đi, hoặc là spleen không function tốt, thì có thể dẫn đến chuyện gì? Như thầy nói là có quá nhiều những tế bào hồng cầu mà nó già cỗi, cơ thể không đủ oxy chẳng hạn. Hoặc là nó tiêu diệt cái hồng cầu nó tiêu diệt cái hồng cầu khỏe mạnh. Dẫn đến gì? Thiếu máu. Hoặc là nó tiêu diệt những cái tế bào bạch cầu khỏe mạnh, nó dẫn đến là cơ thể mất đi cái phòng vệ, dễ nhiễm trùng hơn. Nếu mình tiêu diệt luôn platelets thì nó sẽ dẫn đến chuyện là cơ thể chảy máu, không có cái để mà nó đông máu lại. If the spleen destroy the platelets, the body wouldn't have the platelets to heal the wounds, you know. So bleeding can occur a lot. That's bad. Okay, I think that's good enough. Yeah. Okay. That's a lot of information today, actually. Yeah, me too. Because this is the cái exercise 2 quá trời luôn. Yeah, there's a lot of things in exercise 2. Exercise 3, we have the microscope, you see. Nói về kính hiển vi. Oh wow, it talk about like stuff. Magnification, resolution. Summary chart for microscope. And then microscope part there. I think you have to know these things maybe. Microscope field, perceiving depth, viewing cell under microscope. This is important, yeah. Cái này quan trọng, nhìn tế bào dưới kính hiển vi nè. Like, we have to do this one next. And then you have review sheet about the microscope. Cái này chắc phải là mỗi lần lên phòng lab rồi phải coi cái này. Nó khá là gọi là máy móc với nhiều cái mình phải tự làm thôi. Yeah. I mean, there's just a lot of knowledge about microscope, I think. But that's for Wednesday, okay? Yeah, okay. That's for Wednesday. Okay, for now that's it, I guess. Any question? Yeah, no thank you. You sure? Yeah, tại vì em nghĩ là em cần thời gian để nhập mấy cái hệ cơ quan. Nào mấy kiến thức này lại. Yes, you need time to re-watch the videos and then yes. Review. I'll see you on say again? Dạ không ạ. Okay, I'll see you on Wednesday then. Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh để đăng ký kênh đó, để mà các bạn có thể được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.